Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng ở những vùng quê nông thôn, vì cái vẻ đẹp của cái mẫu nhà này mang lại, kèm theo đó là cái độ rộng thoáng đến từ cái hành lang chữ L và cái công năng sử dụng tiện ích của hành lang chữ L này mang lại. Chính vì vậy mà khi có dịp về những vùng quê nông thôn, các bạn sẽ bắt gặp rất là nhiều hình ảnh những cái mẫu nhà truyền thống hành lang chữ L này. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà hành lang chữ L, một cái phiên bản mới kết hợp với hai mái với cái chiều rộng mặt tiền là 7,5m và cái chiều sâu là 16m để gửi đến mọi người tham khảo. Thời gian qua mình nhận được rất là nhiều những lời comment từ mọi người gửi về cho mình nhờ tư vấn thêm cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn. Và mình nhận thấy rằng đây chính là một cái mẫu nhà mà được rất nhiều bà con mình quan tâm, ưa chuộng, lựa chọn xây dựng. Và sau đây mình xin nêu ra đơn cử một số comment mà những bạn đã nhờ mình tư vấn cái mẫu nhà này nha các bạn. Comment của bạn Minh Đòn Lê: anh ơi, mẫu nhà đẹp quá, em định làm theo mẫu này nhưng để tiết kiệm chi phí em làm với cái diện tích là 7,5 nhưng cho 14,5, chi phí khoảng bao nhiêu vậy anh, nhờ anh tư vấn. Thế một bạn Hà My là mình muốn tiết kiệm xây với cái diện tích là 8 x 12. Bạn Nguyễn Thanh miền Tây: lại là em đây, diện tích ngôi nhà là 8 x 16, cho em xem mẫu được không anh? Và bạn Not with me: nhà này đẹp quá, tầm 400 triệu thì quá rẻ luôn. Em cũng đang chuẩn bị xây nhà ngang 7,5 dài 15. Và comment của một bạn là bé Ken là em muốn xây nhà cấp 4, diện tích là 7,7 x cho 14,2. Nhìn chung comment của những các bạn này với cái chiều rộng mặt tiền từ 7m, 7m50 cho đến 8m các bạn có thể nói sở hữu một cái diện tích đất để chuẩn bị xây dựng với cái chiều rộng mặt tiền từ 7m trở lên. Đây chính là một cái lợi thế rất là lớn của gia chủ. Sau đây mình chia sẻ một phần với những cái mẫu nhà hành lang chữ L này với cái chiều rộng mặt tiền khoảng 6m50 trở lên thì rất là phù hợp xây dựng với cái mẫu nhà hành lang chữ L nha các bạn. Nếu như cái diện tích mặt tiền của mình từ 6m trở xuống thì mình sẽ thiết kế nhà ống thì nó sẽ phù hợp hơn. Mẫu nhà hành lang chữ L vì nó đã chiếm cái phần diện tích hành lang chữ L này nó từ 2 cho đến 2,5m. Chính vì vậy và với cái chiều rộng mặt tiền từ 7m trở lên thì rất phù hợp để xây dựng cái mẫu nhà này. Và ngày hôm nay mình sẽ chọn cái phương án là mẫu nhà hành lang chữ L với thiết kế là hai mái để gửi đến những bạn mà nêu trên, tư vấn cho những cái bạn này để giúp cho mọi người có được một cái sự hình dung tốt hơn, một cái phương án thiết kế ngôi nhà của mình. Sau đây xin mời các bạn cùng mình đi phân tích và tìm hiểu cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống hai mái ở nông thôn này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 750, tổng chiều cao nền là 5 bậc tam cấp. Còn về cái thân nhà là cao 3,6m nha các bạn. Còn về cái phần mái là cao 3m, được thiết kế là hai mái. Cái phần hành lang trước thì sẽ được đúc bê tông, từ cái phần mà hành lang trở về phía sau là lập tôn hai mái. Vì sao mình lựa chọn cái phương án hai mái cho cái mẫu nhà này? Vì nếu đúng chất cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn thì mình thiết kế hai mái nó sẽ là đẹp nhất, nó sẽ ra chất của một cái mẫu nhà truyền thống cổ điển. Vì cái mẫu nhà một mái là cái sự biến thể của nhà hai mái đó các bạn. Nếu trong cái trường hợp mà kinh phí của mình hạn hẹp thì với cái mẫu nhà này thì mình cũng có thể điều chỉnh xuống cái phần mái là lập tôn một mái thì nó cũng rất là hợp lý, rất là đẹp nha các bạn. Cái phương án nhà này thì mình chọn hai mái đợp tôn dạng ngói, nhưng nếu như cái kinh phí của mình mà cao hơn nữa thì mình có thể lên cái phương án là lợp ngói Thái hoặc là ngói Nhật màu ghi nha các bạn, giúp cho ngôi nhà mình nó cứng cáp hơn, mát mẻ hơn và tăng cái giá trị sử dụng hơn.
Về cái công năng á, thì được thiết kế là cái phần mà hành lang trước và hành lang bên liên kết thành hình chữ L, một phòng khách kim phòng thờ, 3 phòng ngủ, một phòng sinh hoạt chung, khu vực bếp và 2 nhà vệ sinh. Có thể nói là cái công năng sử dụng cho cái ngôi nhà này nó rất là rộng rãi và rất là phù hợp cho gia đình là 2 thế hệ sử dụng và sinh hoạt bên trong cái ngôi nhà này. Về việc lưu thông gió và ánh sáng thì đến từ cái phần phản sân trước, cái sân sau và cái phản hở phía bên trái, phía bên phải. Kèm theo đó là cái việc lưu thông gió và ánh sáng đến từ cái phần hành lang chữ L, giúp cho ngôi nhà này nó càng lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Vì cái mẫu nhà này là 2 mái, do đó mình sẽ rất là thuận lợi để tạo nên cái trang trí và cái điểm nhấn ở cái phần chữ A cánh gà. Và với cái mẫu nhà 2 mái này thì mình đứng tại cái vị trí nào nó cũng rất là cao ráo và nó cũng rất là đẹp, phát huy hết cái vẻ đẹp ở từng cái góc nhìn của cái mẫu nhà này. Về phần mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản các bạn, được thiết kế là cột vuông kẻ chỉ âm. Tuy nhiên để tạo nên một cái sự cứng cáp cho ngôi nhà này thì mình sẽ thiết kế cột đôi tại cái vị trí mặt tiền cửa 4 cánh. Còn cái hành lang thì cũng được thiết kế là cột vuông, và kèm theo đó thì mình sẽ thiết kế những cái lan can giúp cho ngôi nhà này nó liên kết được tốt hơn. Và cái lan can là một cái cấu kiện tạo một cái điểm nhấn rất là đáng giá cho cái ngôi nhà mình. Và cái lan can nó sẽ giúp cho trong quá trình sử dụng được an toàn và lưu thông đi lại hơn nha các bạn. Mình cũng khuyên bà con mình với những cái mẫu nhà hành lang chữ L này mình cũng không nên bỏ qua cái lan can, vì đây chính là một cái cấu kiện trang trí rất là đắt giá. Sau đây mình chia sẻ một phần bà con mình cũng rất là quan tâm là về cái giá xây dựng của cái mẫu nhà này nó là bao nhiêu, thì được chia ra làm 2 phần. Phần thứ nhất là nhân công của cái mẫu nhà này hiện nay nó dao động từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông với nhà 2 mái nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này thì nó sẽ dao động khoảng 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông. Như vậy tổng cái diện tích xây dựng là 120 mét vuông. Cái hoàn thiện là 4,5 triệu 1 mét vuông thì hoàn thành cái ngôi nhà này với cái giá là 540 triệu nha các bạn. Nếu trong trường hợp mà mình chuyển xuống cái phương án lợp tôn một mái thì cái giá này nó có thể là giảm xuống nha các bạn. Về phần màu sắc phối cho ngôi nhà này thì để mình lấy màu trắng đậm đền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu vàng hột gà các bạn. Đây chính là một cái màu sắc mà nó rất là ngọt, và khi mình nhìn vào cái màu sắc này thì mình có một cái cảm tình rất là nhiều các bạn. Cái màu này thì nó cũng có một cái độ trầm, nó rất là nhu. Tuy nhiên về phần màu sắc thì gia chủ không có yêu thích màu này thì mình có thể lựa chọn lại một cái màu sắc khác theo phong thủy hoặc là theo sở thích, thì mình sẽ tiến hành phối lại nha các bạn. Vì màu sắc là một cái phạm trù rất là lớn, và màu sắc thì không có màu nào đẹp hơn màu nào, chỉ có vấn đề là mình yêu thích cái màu này hơn cái màu khác mà thôi. Thì phần vật liệu gạch nền đó thì mình sẽ chọn là gạch 80x80 cho cái mẫu nhà này. Còn về cái phần cửa thì sẽ chọn là cửa nhôm Sinpa màu trắng, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh hơn. Còn về cái phần trần thì tại cái vị trí hành lang chữ L thì sẽ tận dụng luôn cái phần trần bê tông. Còn những cái công năng còn lại thì sẽ được đóng trần thạch cao vượt cấp cho cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó hoàn thiện, nó tăng cái tính thẩm mỹ hơn nha các bạn. Và với cái những cái bạn mà mình đã gửi về comment và mình tư vấn ở trên thì cũng xin chúc mừng các bạn, vì các bạn đã sở hữu một cái mảnh đất với cái chiều rộng mặt tiền rất là hoành tráng để chuẩn bị xây nhà. Và với cái chiều rộng mặt tiền của mình từ 7 mét trở lên thì mình có rất là nhiều những cái phương án khác để mình lựa chọn. Mình cũng rất là hy vọng thông qua cái phương án cái mẫu nhà này là mình chia sẻ gửi đến mọi người. Hy vọng là mọi người có được một cái sự hình dung được tốt hơn, một cái sự chuẩn bị về mặt kinh phí để xây dựng cái ngôi nhà mơ ước của mình trong tương lai được tốt hơn. Và thông qua video này mình cũng xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ nhờ bên mình tư vấn thiết kế cho mọi người. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống 2 mái ở nông thôn. Về phần mặt tiền thì để tạo một cái điểm nhấn và giúp cho một tiền này nó càng trở nên sáng hơn thì mình sẽ ốp gạch 80x80 nền màu trắng và cái vân
đá Mibo màu ghi, giúp cho mặt tiền của ngôi nhà này nó có một cái điểm nhấn nhất định và giúp cho ngôi nhà của mình nó sáng và sạch hơn. Một phần mà giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên sinh động và mát mẻ hơn đó chính là hai cái bồn hoa nhỏ xinh tại cái vị trí cột mặt tiền. Xin lưu ý là cái bồn hoa này nó mang một cái nét thẩm mỹ và kèm theo đó là nó giúp rút ngắn những cái bậc cái tam cấp này lại, giúp cho cái ngôi nhà của mình nó cân đối hơn và không khí thì nó trở nên mát mẻ hơn, có cái điểm nhấn hơn. Tại những cái bồn hoa này thì ở những cái ngày lễ Tết đó, mình mua những cái chậu hoa cúc và hoa vạn thọ về mình đặt vào hai mấy cái bồn hoa này, nó sẽ rất là hợp lý và nó sẽ rất là đẹp. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái ngôi nhà cấp 4 hành lang chữ L 2 mái như thế này, đó chính là một cái niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình, và đó cũng chính là cái mơ ước của bản thân mình luôn đó các bạn. Có thể nói sở hữu một cái ngôi nhà như thế này là mơ ước cả một cuộc đời luôn đó các bạn. Tuy nhiên cái giá xây dựng và cái giá nhân công bên mình đưa ra thì nó chính xác khoảng 80 cho đến 90% nha các bạn. Nó còn tùy thuộc vào cái cách mà mình trang trí, cách mình sử dụng vật liệu và cái địa điểm mà mình xây dựng cái ngôi nhà. Mà cái chi phí của bên mình đưa ra là nó có thể là dao động, là tăng giảm chút đỉnh nha các bạn, chứ không phải nhất thiết là ở đâu nó cũng phải đúng như cái giá này nha các bạn. Đây cũng chính là một phần mà mình hết sức lưu ý, và một phần mà thời gian qua mình cũng nhận được rất là nhiều comment của mọi người gửi về cho mình, nói rằng là cái giá này xây dựng là không đủ, hoặc là cái giá này thì nó quá cao. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng không có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 7,5 m và chiều sâu là 16 m mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.